Đây là hành tinh giống trái đất nhất mà chúng ta từng phát hiện. Nếu bạn muốn chuyển nhà đến đó thì chỉ cần cưỡi lên tàu Voyager 1, bạn sẽ đến nơi trong khoảng 30 triệu năm. Người ta cho rằng nơi này có bầu khí quyển. Một năm ở đó kéo dài 385 ngày, chỉ nhiều hơn trái đất 20 ngày. Nó nhận được năng lượng từ ngôi sao chủ nhiều hơn trái đất khoảng 10%. Điều này khiến nhiệt độ bề mặt của nó được ước tính vào khoảng 26,7 độ C, một điều kiện lý tưởng để duy trì nước ở thể lỏng. Điều hấp dẫn hơn nữa chính là tuổi của ngôi sao chủ của nó. Ngôi sao ấy khoảng 6 tỷ năm tuổi, già hơn mặt trời của chúng ta 1,5 tỷ năm. Điều đó cho thấy Kepler 452b đã có đủ thời gian để phát triển nên các điều kiện phức tạp có thể nuôi dưỡng sự sống. Nằm trong vùng ở được, có khí quyển, có nước và nhiệt độ ôn hòa khoảng 26,7 độ C. Tất cả những yếu tố ấy đặt ra một câu hỏi đáng kinh ngạc. Nếu sự sống từng xuất hiện ở đó, thì ngày nay nó sẽ trông như thế nào? Liệu nó có giống con người hay sẽ vượt xa trí tưởng tượng của chúng ta? Liệu trên đó có những nhà khoa học đang dùng kính thiên văn để quan sát trái đất? Xin chào, người trái đất! Chào mừng đến với Nusic. Hành trình đến siêu trái đất hôm nay là kết quả của hàng chục năm nỗ lực không ngừng của các nhà khoa học toàn cầu. Họ đã nghiên cứu đủ mọi phương pháp để có thể quan sát được nó. Trước hết, ta phải hiểu rằng việc tìm kiếm các hành tinh ngoại hệ không đơn giản là dùng kính thiên văn nhìn thẳng, bởi nó cách chúng ta 1.400 năm ánh sáng. Không một kính thiên văn nào có thể trực tiếp nhìn thấy một hành tinh chỉ nhỉnh hơn trái đất một chút xíu ở khoảng cách đó. Toàn bộ phát hiện này dựa vào những phương pháp gián tiếp do các nhà khoa học phát minh ra. Trong đó, quan trọng nhất là hai kỹ thuật cốt lõi. Ta phải hiểu rõ hai phương pháp này trước đã, mới có thể biết vì sao Kepler 452b lại được phát hiện. Phương pháp đầu tiên gọi là phương pháp vận tốc xuyên tâm. Nó dựa trên một nguyên lý cơ bản của vật lý học. Khi một hành tinh quay quanh một ngôi sao, lực hấp dẫn giữa chúng khiến ngôi sao dao động nhẹ. Chuyển động này gây ra hiệu ứng Doppler, tức là sự dịch chuyển nhỏ trong phổ ánh sáng của ngôi sao. Bằng cách đo những biến đổi tinh vi này, các nhà thiên văn có thể suy ra sự tồn tại của một hành tinh quay quanh nó, thậm chí ước tính được khối lượng của hành tinh. Tuy nhiên, phương pháp này có một hạn chế. Nó chỉ phát hiện được những hành tinh lớn và ở rất gần ngôi sao chủ. Ví dụ như các hành tinh khí khổng lồ cỡ như sao Mộc. Còn những hành tinh nhỏ như trái đất thì tín hiệu quá yếu, rất khó để phát hiện. Phương pháp thứ hai gọi là phương pháp quá cảnh Transit Matter. Đây cũng là ngón nghề đặc biệt của kính thiên văn Kepler. Bằng cách theo dõi tần suất các hiện tượng quá cảnh này, các nhà khoa học có thể tính được chu kỳ quay của hành tinh. Phương pháp này rất hữu ích trong việc xác định những thế giới có kích thước tương tự hoặc nhỏ hơn trái đất. Để đánh giá một hành tinh giống trái đất đến mức nào, các nhà nghiên cứu sử dụng chỉ số tương đồng trái đất ESI. Chỉ số này xem xét các yếu tố như bán kính, khối lượng, nhiệt độ bề mặt, vị trí quỹ đạo và cả gia tốc trọng trường ước tính cùng nhiều đặc trưng khác. Chính nhờ hai phương pháp này, các nhà khoa học đã mò kim đáy biển. Và vào ngày 23 tháng 7 năm 2015, họ cuối cùng đã xác định được Kepler 452b. Trong buổi họp báo của NASA khi ấy, khi người dẫn chương trình tuyên bố rằng đây là hành tinh ngoại hệ giống trái đất nhất từng được phát hiện, điều đó đã thắp lên trong lòng nhân loại hy vọng tìm thấy một thế giới khác tương tự trái đất. Chỉ số tương đồng trái đất của Kepler 452b đạt 0,83, đường kính của nó lớn hơn trái đất khoảng 1,6 lần và quỹ đạo của nó hoàn toàn nằm trong vùng ở được của ngôi sao chủ. Điều đó khiến nó trở thành một thế giới ngoại hệ phi thường và đầy sức gợi trí tưởng tượng. Tuy nhiên, điều này cũng buộc chúng ta phải đối mặt với một sự thật khác. Việc nằm trong vùng ở được không có nghĩa là chắc chắn có thể ở được, bởi có vô số yếu tố có thể ngăn cản sự hình thành của sự sống. Trước hết, một hành tinh có thể hoàn toàn không có khí quyển, và lớp khí quyển đó cũng không thể quá dày như sao Kim hay quá mỏng như sao Hỏa. Nó còn phụ thuộc vào việc có từ trường đủ mạnh để giữ được khí quyển hay không. Hoạt động kiến tạo địa chất cũng cần tồn tại, nhưng không được quá mãnh liệt. Tóm lại, mọi yếu tố định hình nên số phận của một hành tinh đều là những yếu tố then chốt ảnh hưởng trực tiếp đến tiến hóa sinh học. Ngoài ra, hiện tượng khóa thủy triều cũng có thể khiến một thế giới rơi vào trạng thái cực đoan. Dù hành tinh ấy nằm trong vùng ở được của ngôi sao chủ, nhưng nếu bị khóa thủy triều thì nó sẽ giống như Proxima Centauri b. Vùng ở được của hành tinh đó nằm quá gần ngôi sao, khiến một mặt luôn bị nung cháy trong ánh sáng vĩnh cửu, còn mặt kia lại bị đóng băng trong đêm tối vô tận. Vậy làm sao chúng ta biết được một hành tinh thật sự có thể duy trì sự sống? Và làm thế nào để nhận ra rằng rất có thể đó chính là một thế giới ngoài trái đất tương tự như vậy? Tìm thấy một hành tinh trong vùng ở được mới chỉ là bước khởi đầu. Đó chỉ là bước đầu tiên trong một hành trình dài hơn nhiều, với mục tiêu là truy tìm dấu vết của sự sống bên ngoài thế giới của chúng ta. Hành trình ấy có thể sẽ khiến nhân loại phải định nghĩa lại vị trí của chính mình trong vũ trụ rộng lớn và tĩnh lặng này.
Sở dĩ Kepler 452b được cho là có tiềm năng tồn tại sự sống là nhờ vào ngôi sao chủ của nó, ngôi sao Kepler 452. Ngôi sao này gần như là người anh em song sinh của mặt trời chúng ta. Kepler 452 là một ngôi sao lùn vàng loại G2, cùng loại với mặt trời. Đường kính của nó lớn hơn mặt trời khoảng 11%, khối lượng cũng chỉ lớn hơn một chút và độ sáng cao hơn mặt trời từ 10 đến 20%. Quan trọng nhất là nó cực kỳ ổn định. Khác với những sao lùn đỏ thường xuyên phun trào, phát ra bức xạ mạnh và các đợt bùng nổ năng lượng dữ dội, Kepler 452 duy trì trạng thái yên bình và ổn định. Điều này có nghĩa là nếu trên Kepler 452b có sự sống thực vật giả định, chúng có thể dựa vào quá trình quang hợp tương tự như thực vật xanh trên trái đất và không phải đối mặt với các đợt bức xạ X nguy hiểm. Đặc biệt hơn nữa, ngôi sao này còn có tuổi thọ vô cùng dài. Theo ước tính, Kepler 452 đã tồn tại được khoảng 6 tỷ năm, tức là già hơn mặt trời của chúng ta gần 1,5 tỷ năm. Hãy nghĩ mà xem, sự tiến hóa của sự sống cần một khoảng thời gian khổng lồ. Trái đất đã mất khoảng 4,6 tỷ năm để tiến hóa từ sinh vật đơn bào đến con người. Chỉ những ngôi sao lâu đời và ổn định như Kepler 452 mới có thể tạo nên sân khấu cho quá trình ấy diễn. Nếu một ngôi sao chỉ ổn định trong vài trăm triệu năm, sự sống có lẽ vừa khởi đầu đã mất nguồn năng lượng duy trì. Vậy làm sao có thể tiến hóa thành một nền văn minh phức tạp? Còn một ngôi sao ổn định sẽ cho Kepler 452b một giai đoạn then chốt để hình thành và tiến hóa sự sống còn dài hơn cả trái đất. Điều đó đồng nghĩa tiến hóa có đủ thời gian để diễn ra. Biết đâu ở đó đã tiến hóa nên một nền văn minh có thể chế tạo tàu vũ trụ. Chỉ là chúng ta vẫn chưa nhận được tín hiệu mà thôi. Ngoài ra, phổ ánh sáng của ngôi sao chủ cũng vô cùng quan trọng. Phổ của Kepler 452 gần như giống hệt mặt trời. Điều đó có nghĩa bước sóng ánh sáng mà nó phát ra rất phù hợp cho quá trình quang hợp. Trên trái đất, thực vật hấp thụ chủ yếu ánh sáng đỏ và xanh để quang hợp. Nếu trên Kepler 452b có thực vật, nhiều khả năng chúng cũng có thể quang hợp theo cách tương tự. Điều này thuận lợi hơn so với những ngôi sao có phổ lệch lạc. Chẳng hạn, một số ngôi sao thiên về ánh đỏ với năng lượng khả dụng quá thấp, thực vật khó mà sử dụng hiệu quả. Nói xong về ngôi sao chủ của nó, giờ ta tập trung vào chính Kepler 452b, người anh họ của trái đất. Vì sao nó xứng đáng với danh xưng ấy? Chắc chắn có không ít điểm tương đồng với trái đất, nhưng cũng ẩn chứa nhiều cái bẫy tinh vi. Ta sẽ đi từng điểm một. Trước hết, quỹ đạo của nó rất giống trái đất. Trái đất quay quanh mặt trời mất 365 ngày. Kepler 452b quay quanh ngôi sao chủ mất 385 ngày, chỉ nhiều hơn 20 ngày, nghĩa là một năm ở đó gần như dài tương đương với trái đất. Quan trọng hơn, khoảng cách của nó tới ngôi sao chủ gần như tương đương khoảng cách trái đất mặt trời. Nó cũng nằm trong vùng ở được, không quá xa, cũng không quá gần ngôi sao. Nhiệt độ vừa vặn để giữ được nước ở thể lỏng. Gần quá thì nước bị bốc hơi, xa quá thì nước sẽ đóng băng. Kepler 452b nằm gần như ở trung tâm của vùng ở được này. Nhiệt độ bề mặt trung bình ước tính khoảng 26,7 độ C, mức nhiệt khá dễ chịu. Vùng nhiệt đới của trái đất trung bình cũng chỉ khoảng 25 độ C. Đến đó, mặc áo thun là có thể ra ngoài. Không cần bật điều hòa cũng chẳng cần máy sưởi. Nhưng có một lưu ý nhỏ, vùng ở được không cố định cho mọi ngôi sao. Ngôi sao càng sáng, vùng ở được càng ở xa. Ngôi sao càng mờ, vùng ở được càng gần. Kepler 452 sáng hơn mặt trời khoảng 10 đến 20%, nên vùng ở được của hệ đó cũng xa hơn một chút so với hệ mặt trời. Và Kepler 452b lại nằm chính xác ở vị trí vừa đẹp ấy, không quá gần cũng chẳng quá xa, hoàn hảo đến mức khó tin. Trên thực tế, có rất nhiều hành tinh quay quanh các sao lùn đỏ bị khóa thủy triều, ví dụ như các hành tinh trong hệ TRAPPIST một nổi tiếng. Những thế giới đó không thích hợp để sinh sống. Còn theo các nhà khoa học hiện nay, Kepler 452b không bị khóa thủy triều và có thể sở hữu chu kỳ tự quay tương tự trái đất khoảng 24 giờ mỗi vòng. Nói cách khác, đây là một thế giới ổn định và ôn hòa, một môi trường rộng lớn và cân bằng, có thể theo thời gian nuôi dưỡng những hệ sinh thái phức tạp. Đây không chỉ là một lợi thế mà còn là một bước đột phá quan trọng trong hành trình tìm kiếm một trái đất thứ hai thật sự. Kepler 452b thuộc loại siêu trái đất, tức là lớn hơn trái đất nhưng nhỏ hơn các hành tinh khí khổng lồ. Theo các mô hình hiện nay, nó có cấu trúc đá rắn. Đường kính của Kepler 452b bằng khoảng 1,6 lần trái đất. Còn khối lượng thì không thể đo trực tiếp, nhưng dựa vào kích thước và mật độ ước tính, các nhà khoa học cho rằng nó nặng gấp khoảng 5 lần trái đất. Điều đó khiến lực hấp dẫn bề mặt mạnh hơn trái đất khoảng 2,2 lần. Nếu bạn nặng 50 kg trên trái đất, thì khi đứng ở đó, bạn sẽ cảm giác như đang mang theo 110 kg. Mỗi bước đi sẽ nặng nề, như đang cõng thêm chính mình. Nhưng trọng lực lớn cũng có mặt tốt của nó. Nó giúp hành tinh giữ được một bầu khí quyển dày đặc và bền vững.
Lớp khí quyển này bảo vệ bề mặt khỏi tia cực tím và bức xạ X mạnh từ ngôi sao chủ, đồng thời chặn lại các hạt năng lượng cao và vi thiên thạch. Lớp bảo vệ ấy đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với các phân tử phức tạp và đối với sự tồn tại cũng như ổn định của bất kỳ hệ sinh học nào có thể phát triển tại đây. Đây là một lợi thế mà những hành tinh nhỏ như sao Hỏa không hề có. Tiếp theo, nhiệt độ trung bình trên bề mặt Kepler 452b được ước tính khoảng 26,7 độ C, một mức nhiệt hoàn hảo để nước có thể tồn tại ở dạng lỏng trên bề mặt. Tuy nhiên, điều này cũng khiến các nhà khoa học lo ngại. Hành tinh này nhận năng lượng từ ngôi sao chủ nhiều hơn Trái Đất khoảng 10%. Điều đó đồng nghĩa với nguy cơ cao xảy ra hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Nếu nồng độ CO2 trong khí quyển tăng quá cao, nhiệt lượng dư thừa sẽ bị giữ lại, dẫn đến việc toàn bộ đại dương có thể bốc hơi, biến hành tinh này thành một vùng hoang mạc khô cháy, giống như sao Kim vậy, nơi nhiệt độ bề mặt cao đến mức có thể làm tan chảy trì. Các mô phỏng khí hậu cho thấy, nếu nồng độ CO2 trong khí quyển Kepler 452b bằng hoặc vượt mức của Trái Đất, nó có thể rơi vào trạng thái mất cân bằng nhiệt cực đoan chỉ trong vài trăm triệu năm. Một số nhà nghiên cứu còn so sánh điều kiện của hành tinh này với Trái Đất vào thời kỳ Trung Sinh, tức kỷ Jura và kỷ Phấn Trắng, thời đại của khủng long, khi nhiệt độ toàn cầu cao hơn hiện nay và nồng độ CO2 trong khí quyển vượt xa mức hiện tại. Dựa trên các thông số tương đồng ấy, Kepler 452b có thể được xem như một phiên bản quá khứ xa xôi của Trái Đất ở giai đoạn nguyên thủy hơn. Nếu ở đó thực sự tồn tại hệ sinh thái thì nó hẳn đã phát triển trong những điều kiện mà Trái Đất hiện nay không còn tồn tại. Kepler 452b không chỉ là một hành tinh nằm ở vị trí vàng, quay quanh một ngôi sao ổn định, mà những đặc tính vật lý của nó còn đặt ra một câu hỏi khác. Để thực sự hiểu được tiềm năng của hành tinh này, chúng ta cần phải quan sát kỹ hơn bề mặt của nó. Địa hình ở đó, nước và thậm chí là những dạng sinh thái sơ khai nhất có thể nắm giữ chìa khóa cho chương tiếp theo của thế giới phi thường này. Dựa trên các ước tính về nhiệt độ và điều kiện khí quyển, một thực tế nổi bật được rút ra. Lực hấp dẫn của Kepler 452b mạnh gấp 2,2 lần Trái Đất. Với lực hấp dẫn lớn như vậy, khả năng hình thành các dãy núi cao hoặc hẻm vực sâu là rất thấp. Dưới sức ép khổng lồ đó, hoạt động kiến tạo vỏ hành tinh sẽ bị nén chặt, hạn chế khả năng đẩy vật chất lên cao hoặc tạo ra các vùng trũng sâu. Kết quả là một địa hình tương đối bằng phẳng và đồng nhất, khác hẳn với những dãy núi gồ ghề và thung lũng phức tạp của Trái Đất. Sự khác biệt này không chỉ làm thay đổi diện mạo hành tinh mà còn ảnh hưởng đến cách các hệ sinh thái phân bố và hình thành khí hậu cục bộ. Dựa trên điều kiện nhiệt độ bề mặt và lực hấp dẫn, các mô hình khoa học hành tinh dự đoán rằng Kepler 452b có thể sở hữu những biển nông rộng lớn, nước được phân bố trên bề mặt hành tinh một cách rộng khắp, chứ không bị chia cắt bởi các lục địa khổng lồ như Trái Đất. Tình huống này khá giống với Trái Đất thời kỳ cổ sinh, khi sự sống lần đầu tiên chuyển mình từ đại dương lên đất liền. Tuy nhiên, tất cả những điều đó chỉ khả thi nếu hành tinh này thật sự có nước lỏng và một bầu khí quyển ổn định. Quá trình tương tự đã từng diễn ra trên Trái Đất cách đây hàng trăm triệu năm, nhưng trên Kepler 452b nó có thể xảy ra ở quy mô lớn hơn nhiều. Những đại dương bao phủ toàn cầu như vậy sẽ giúp ổn định khí hậu hành tinh nhờ vào khả năng điều hòa nhiệt độ tự nhiên của nước. Nếu tài nguyên nước phong phú, vai trò của nó sẽ không thể đo đếm được. Nước không chỉ là dung mồi cho mọi phản ứng sinh hóa thiết yếu của sự sống, mà còn là một bộ giảm xóc khí hậu cực mạnh, giúp hành tinh tránh khỏi hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Khả năng hấp thụ và giải phóng nhiệt chậm rãi của nước làm giảm chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm cũng như giữa các mùa, từ đó hình thành nên một môi trường ổn định, ôn hòa và thuận lợi cho sự sống. Nếu Kepler 452b thật sự sở hữu lượng nước lỏng dồi dào cùng một chu trình nước năng động, nó có thể tránh được số phận bi thảm như sao Kim, nơi CO2 giữ nhiệt và bóp nghẹt mọi cơ hội sống. Những vùng biển nông cũng cho phép ánh sáng mặt trời xuyên sâu xuống tầng nước, tạo điều kiện lý tưởng cho các sinh vật quang hợp như tảo và phiêu sinh vật phát triển. Đây chính là nền tảng cơ bản của mọi chuỗi thức ăn trong đại dương. Sự hiện diện của chúng sẽ thúc đẩy chu trình dinh dưỡng và mở đường cho sự hình thành của các hệ sinh thái phức tạp hơn. Nhưng điều đó cũng dẫn tới một câu hỏi đáng kinh ngạc. Nếu những điều kiện ấy đã tồn tại suốt hàng tỷ năm thì sao? Liệu Kepler 452b có thể hình thành một sinh quyển hoàn chỉnh với một quỹ đạo tiến hóa hoàn toàn khác Trái Đất? Liệu nó có thể nuôi dưỡng những dạng sống xa lạ đến mức chúng vượt ngoài mọi hệ quy chiếu mà chúng ta từng biết? Những vùng biển nông ấm áp với nhiệt độ trung bình khoảng 26,7 độ C, địa hình bằng phẳng và ánh sáng dồi dào từ ngôi sao ổn định Kepler 452, có lẽ sự sống đầu tiên ở đó cũng khởi nguồn trong nước giống như Trái Đất. Những sinh vật sơ khai có thể sống và chết trong đại dương. Ta có thể hình dung về một thế giới thủy sinh phồn thịnh, bắt đầu từ những sinh vật đơn bào siêu nhỏ, rồi dần tiến hóa thành các sinh vật đa bào phức tạp hơn, giống như cách vi khuẩn lam từng thống trị các đại dương thời sơ khai của Trái Đất. Ở những khu vực có ánh sáng dồi dào,
do phổ ánh sáng của Kepler 452 gần như tương đồng đáng kinh ngạc với mặt trời. Nếu Kepler 452b thật sự có bầu khí quyển chứa CO2, thì các sinh vật giống thực vật có thể quang hợp, biến ánh sáng thành năng lượng hóa học giống như cây cối trên trái đất. Điều đó có nghĩa là nếu ở đó có lá cây, chúng có thể mang màu xanh lục hoặc thậm chí là màu xanh lam, tùy thuộc vào bước sóng ánh sáng mà chúng hấp thụ hiệu quả nhất. Hãy tưởng tượng xem, trên những bờ biển ngoài hành tinh kia mọc đầy những loài thực vật kỳ lạ, thân to thô ráp với những tán lá rộng mở vươn ra để đón bắt từng photon ánh sáng. Tất cả những điều đó đều là kết quả của sự thích nghi do lực hấp dẫn khổng lồ của hành tinh tạo ra. Thế nhưng, trong một thế giới có trọng lực mạnh gấp 2,2 lần trái đất, các sinh vật trên cạn sẽ trông như thế nào? Có thể, những sinh vật sống trên đất liền ở đó sẽ tiến hóa thành hình dáng thấp, mập để tối ưu khả năng phân bố trọng lượng. Ta có thể hình dung rằng chúng sẽ có bộ xương dày, chắc và cực kỳ đặc để đảm bảo độ bền cấu trúc, thậm chí có thể là xương rỗng nhưng được gia cố để vừa nhẹ hơn mà vẫn không giảm độ cứng cáp. Đôi chân khỏe mạnh sẽ là điều tối quan trọng. Thậm chí, chúng có thể có bàn chân rộng, tách ra hoặc nhiều chi hơn để tăng tối đa sự ổn định khi di chuyển. Một trái tim mạnh mẽ cùng hệ tuần hoàn hiệu quả là điều thiết yếu, giúp bơm máu vượt qua sức nặng khủng khiếp của trọng lực. Và rồi, câu hỏi gây tranh cãi nhất xuất hiện: liệu ở nơi đó có sinh vật nào biết bay không? Nhiều nhà sinh vật học vũ trụ cho rằng, với lực hấp dẫn mạnh như vậy, việc bay gần như là điều không thể và đôi cánh sẽ trở nên vô dụng. Tuy nhiên, một số nhà khoa học khác lại đưa ra một giả thuyết thú vị hơn. Nếu bầu khí quyển của Kepler 452b đặc hơn nhiều so với trái đất, lực nâng khí động học có thể sẽ tăng lên đáng kể, bù đắp phần nào cho sức nặng của trọng lực. Trong trường hợp đó, những sinh vật biết bay có thể tiến hóa để sở hữu đôi cánh cực lớn và xương nhẹ. Hành vi của chúng có thể giống như những sinh vật lượn cổ đại, bay lượn trong các luồng khí nóng như loài thằn lằn Bipterosaur thời tiền sử. Dẫu vậy, thách thức là vô cùng lớn. Trong những điều kiện như vậy, việc bay đòi hỏi một sự tiến hóa vượt xa mọi khả năng sinh học trên trái đất, là sự kết hợp khó tưởng tượng giữa sức mạnh khổng lồ và độ nhẹ gần như tuyệt đối. Tuy nhiên, nếu bầu khí quyển đủ dày đặc, điều đó vẫn là khả thi. Một số dạng sống có cấu trúc cơ thể và đôi cánh thích nghi với mật độ khí cao vẫn có thể làm chủ được khả năng bay lượn, dù ngoại hình của chúng có thể hoàn toàn xa lạ với trí tưởng tượng của chúng ta. Các nhà khoa học tin rằng chúng vẫn sẽ tuân theo những quy luật sinh học phổ quát, biết cách hấp thu năng lượng từ môi trường, sao chép thông qua hệ thống di truyền và tiến hóa bằng chọn lọc tự nhiên, không ngừng thích nghi với thế giới đang biến đổi. Kepler 452b không chỉ là một hành tinh tiềm năng có thể ở được, nó có thể là một phòng thí nghiệm vũ trụ, nơi những quy luật sinh học quen thuộc của chúng ta được thử thách trong một môi trường chưa từng biết tới. Nhưng ngay cả khi sự sống xuất hiện, nó vẫn phải đối mặt với một chân lý vĩnh hằng: lực đã tạo ra nó, một ngày nào đó cũng có thể hủy diệt nó. Kepler 452b dẫu mở ra một viễn cảnh hấp dẫn về một thế giới có thể ở được, nhưng khoa học không chỉ dừng ở sự trầm trồ trước điều kỳ diệu. Khoa học còn là đối mặt với hiện thực khắc nghiệt, đánh giá rủi ro quan trọng không kém việc mơ về khả năng. Trong đó, nỗi lo lớn nhất là hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Nếu điều đó xảy ra, nhiệt độ bề mặt có thể tăng vọt ngoài tầm kiểm soát, đẩy hành tinh này vào một số phận giống sao Kim đến kinh ngạc. Một thế giới từng được cho là có đại dương, nay trở thành địa ngục thiêu đốt, với nhiệt độ bề mặt trung bình xấp xỉ 470 độ C và áp suất khí quyển bằng 92 lần trái đất. Theo các mô hình của NASA, nếu nồng độ CO2 vượt qua một ngưỡng tới hạn, toàn bộ đại dương có thể bốc hơi chỉ trong vài triệu năm ngắn ngủi. Trên thang thời gian vũ trụ, đó chỉ như một cái chớp mắt. Một rủi ro lớn khác ẩn sâu bên trong hành tinh: hoạt động kiến tạo và núi lửa dữ dội. Nếu loại Kepler 452b chứa nồng độ cao hơn đáng kể các nguyên tố phóng xạ như uranium, thorium và kali-40, sự phân rã của chúng sẽ tạo ra nhiệt lượng khổng lồ, thúc đẩy chuyển động mảng kiến tạo liên tục và các vụ phun trào núi lửa thảm khốc. Dù hoạt động địa chất là thiết yếu cho chu trình carbon và các quá trình hóa học nuôi dưỡng sự sống, nhưng nếu quá mức, nó có thể đồng nghĩa với hủy diệt. Một hành tinh bị tàn phá bởi siêu núi lửa và động đất dữ dội sẽ khó có thể duy trì ổn định sinh thái. Sau cùng, còn một mối nguy thầm lặng nhưng đáng sợ: các rủi ro sinh học và miễn dịch học. Nếu trên Kepler 452b có sự sống, dù là vi sinh vật hay các dạng sống phức tạp hơn, hệ miễn dịch của chúng ta sẽ hoàn toàn không có khả năng đối phó với mầm bệnh ngoại lai, dù là virus hay vi khuẩn. Sinh hóa học của chúng có thể khác hoàn toàn trái đất. Chỉ một tiếp xúc tình cờ cũng có thể châm ngòi cho đại dịch vượt ngoài khả năng kiểm soát của y học trái đất, hoặc gây phản ứng dị ứng nghiêm trọng với các hợp chất chưa biết. Đó là một rào cản vô hình nhưng sâu sắc, lời nhắc nhở đáng suy ngẫm rằng vũ trụ không chỉ ẩn chứa vẻ đẹp, mà còn ẩn giấu những hiểm nguy vượt ngoài trí tưởng tượng. Ở chiều ngược lại, chúng ta cũng có thể trở thành kẻ xâm lăng sinh học
đe dọa bất kỳ sinh quyền bản địa nào. Điều này gợi lại lịch sử bi thảm khi vi sinh vật châu Âu, sau những cuộc tiếp xúc với châu Mỹ, đã tàn phá các hệ sinh thái bản địa. Nhìn ở tầm vĩ mô, Kepler 452b nhấn mạnh một chân lý nền tảng của khoa học hành tinh. Một thế giới càng giống trái đất, nếu bị hiểu sai thì nó càng trở nên nguy hiểm. Sự sống có thể tồn tại, nhưng một nền sống ổn định, tiên tiến, có khả năng giao tiếp lại là câu chuyện hoàn toàn khác. Vì thế, đứng trên ranh giới giữa hy vọng và hiểm nguy, một câu hỏi nổi bật hơn tất thảy. Kepler 452b liệu có thật là ứng cử viên tốt nhất giữa muôn vàn vì sao, hay chỉ là một ảo ảnh đẹp đẽ? Nói về Kepler 452b bấy nhiêu, ắt sẽ có người hỏi, giờ ta cũng chẳng thể đến đó, bàn luận để làm gì? Thực ra, việc tìm trái đất thứ hai không chỉ vì tương lai di cư, điều quan trọng hơn là giúp chúng ta hiểu trái đất quý giá đến nhường nào. Hãy hình dung, giữa cõi hư không lạnh lẽo vô tận, có một ốc đảo độc nhất vô nhị trôi dạt. Trong thinh lặng của vũ trụ, nơi ấy đã nuôi dưỡng nên loài người có thể quan sát chính vũ trụ, và hành trình tìm trái đất thứ hai không làm giảm giá trị của trái đất thứ nhất. Trái lại, nó càng phóng đại tầm quan trọng của mái nhà chung. Liệu chúng ta có thực sự trân trọng và bảo vệ ngôi nhà duy nhất của mình? Câu hỏi ấy vừa giản dị vừa sâu sắc. Có lẽ chìa khóa cho tương lai loài người không nằm giữa các vì sao, mà nằm ngay trên hành tinh đã trao cho chúng ta sự sống này. Đôi khi, điều kỳ diệu vĩ đại nhất trong vũ trụ không phải là thế giới ta đang kiếm tìm, mà là thế giới ta đã sở hữu. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Gnostic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.